Con đi học vui vẻ. Tôi mãn đi học. Ê chị kia, làm gì vậy? Tôi nằm tôi ngủ chờ con tôi ra. Trời ơi chị ơi, nó học 5-6 tiếng đồng hồ, hơi sức đâu mà chỉ chờ. Tôi hiểu luôn đi. Nay đi học vui ha. Nhanh con trai. Thôi mẹ tao tới rồi, tao về nha. Mẹ ơi, sao mẹ chưa đón nữa ta? Giờ mà bể bánh xe. Alo alo. Ngon. Gì Tam? Gì vậy? Vô can bài chơi. Mắc cướp con rồi. Một bài có bao lâu đâu. Tao đã nói là không. Tôi không còn yêu em nữa.